Bề ngoài là một người phụ nữ dịu dàng, xinh đẹp và nhân hậu, nhưng bên trong lại bẩn thỉu và vô liêm sỉ. Năm ý hắn biến thái, nên hắn còn lén nhìn trộm chị gái mình. Không đúng, là hắn ta. Gia đình ba đời phụ nữ nhà mẹ hắn. Thủ đoạn người này tàn độc hơn người kia, tâm cơ người này thâm sâu hơn người nọ. Những việc họ làm khiến người xem phải rợn tóc gáy, da đầu tê dại. Mẹ thấy hắn ta chết đi, có phải tốt hơn không? Ôi chao, sao rổ xấu tính thế nhỉ? Câu chuyện xưa cũ 600 năm. Điện ảnh, chúng ta đến những nơi mà cuộc sống không thể chạm tới. Chào các bạn đến với rổ review phim. Kỳ này tôi sẽ mang đến bộ phim đoạt giải Kim Mã năm 2017. Một tác phẩm Đài Loan xuất sắc với số điểm dâu ban 8,5. Huyết Quan Âm. Sáng sớm nọ, Đường Chân đang đi dạo trong khu vườn nhà mình, chuẩn bị gọi chị gái dậy. Lại phát hiện chị gái đang cùng một người đàn ông làm cái vận động khó tả. Đường Chân định thần nhìn kỹ, người đàn ông đó không phải một mà rõ ràng là hai người, còn có cả hình xăm. Đường Chân đang nhìn đến ngẩn ngơ. Chân, chị con đâu? Là Lâm Phiên Phiên. Đường Chân chưa kịp trả lời, Lâm Phiên Phiên đã nở nụ cười đầy tà mị. Rõ ràng là cô ta biết rồi còn hỏi. Quay lại trong nhà, mẹ của Đường Chân là Đường phu nhân, đang cùng bố mẹ của Lâm Phiên Phiên là giám đốc ngân hàng nông nghiệp địa phương và Lâm phu nhân bàn một dự án lớn. Đường phu nhân hỏi Đường Chân, không phải bảo con đi lôi cổ chị con từ trên giường xuống sao? Con có đi mà. Có ạ. Con vừa thấy chị Đường Ninh cùng hai người đàn ông đang trò chuyện ở đằng kia ạ. Cái con bé này. Đường Chân từ xa nhìn thấy đội hình đó thì quên luôn chính sự. Chú ý chỗ này, DNG phu nhân gọi hai gã xăm trổ kia là anh em họ. DNG phu nhân và giám đốc Lâm đang bàn về một dự án lớn. Đây là chìa khóa của cả bộ phim. Chính phủ chuẩn bị tại xã Di Đà thực hiện một dự án phát triển bất động sản quy mô lớn. Địa điểm phát triển sẽ chọn một trong hai nơi, Tú Sơn hoặc Lệ Thủy. Trong chuyện này chứa đựng một cơ hội làm giàu ngàn năm có một. DNG phu nhân có quan hệ trong chính quyền, biết được địa điểm phát triển là Tú Sơn. Chỉ cần mua trước đất đai ở Tú Sơn, đợi chính phủ công bố rồi bán lại, chỉ sau một đêm là có thể lãi gấp vài chục đến cả trăm lần. Hôm nay bỏ 1 đồng ra mua, ngày mai bán ra được 100 đồng. Trò chơi mê người như vậy ai mà không thích chứ? Nhưng mua đất cần lượng vốn cực lớn, cho nên Đường phu nhân người đầu tiên lôi kéo vào cuộc là giám đốc Lâm. Giám đốc Lâm rất do dự. Thực ra ông ta cũng không có tiền, nhưng ông ta có thể tạm thời biển thủ 3 tỷ công quỹ. Tuy nhiên, đây đều là tiền gửi của khách hàng ngân hàng nông nghiệp, rủi ro thao tác rất lớn. Để giám đốc Lâm yên tâm, DNG phu nhân cam sẽ làm cầu nối giúp giám đốc Lâm và viện trưởng Vương của Lập pháp viện. Viện trưởng Vương là ứng cử viên sáng giá cho chức chủ tịch Đảng Dân Lên. Phải tạo quan hệ tốt nha. Sắp tới sẽ có một cuộc bầu cử đổi nhiệm kỳ lớn. 6 viện trưởng Vương của Lập pháp viện và tổng thư ký Phùng là hai ứng viên sáng giá, nhưng thanh thế của viện trưởng Vương cao hơn, cực kỳ có khả năng đắc cử. Vì thế Đường phu nhân đã tổ chức cho phu nhân viện trưởng một buổi thê gà một triển lãm tranh mượn dùng hoa viên của giám đốc Lâm, đồng thời tài trợ một bức tượng Bồ Tát cổ quý giá. Lấy danh nghĩa giám đốc Lâm tặng cho phu nhân viện trưởng, giúp ông ta giao hảo với vợ chồng viện trưởng. Quan trọng nhất là kéo cả viện trưởng Vương vào kế hoạch đầu cơ đất đai này, để viện trưởng Vương cũng bỏ tiền chiếm một phần cổ phần, cùng chia phần chiếc bánh. Trói buộc sâu sắc viện trưởng Vương như vậy thì giám đốc Lâm mới dám yên tâm mạnh dạn biển thủ công quỹ. Ngày diễn ra triển lãm, phu nhân viện trưởng vô cùng hài lòng về địa điểm. Người lớn thì bàn chuyện làm ăn, Đường Chân và Lâm Phiên Phiên thì mải mê chơi đùa. Lâm Phiên Phiên nói với Đường Chân, tối nay cô ấy cũng sẽ chơi trò gì đó kích thích. Phật tổ mà đặt ở trong khu vườn xinh đẹp này thì thật là đắc địa quá. Vương phu nhân khách sáo rồi, biết bà tu Phật. Chúng tôi đặc biệt nhờ Đường phu nhân chọn một pho tượng Bồ Tát cổ dâng tặng bà. Thế này thì ngại quá. Bà xem, thật là quá có tâm rồi, là dùng tâm để kết duyên mà. Bồ Tát sẽ phù hộ viện trưởng thăng chức cao. Năm sau chúng tôi phải tôn kính gọi bà một tiếng phu nhân chủ tịch rồi nhỉ. Bà xem này. DNG phu nhân mở món quà ra, tay bổ gãy. Vợ chồng giám đốc Lâm hoảng sợ. DNG phu nhân nhanh trí hóa giải. Bồ Tát giúp phu nhân chặn tai ương rồi. Toái toái bình an, toái toái bình an, tuế tuế bình an, tuế tuế bình an. Năm ương phu nhân ngoài mặt không để bụng, nhưng nghĩ lại thì thấy không đúng.
Bà nói chặn tai ương. Tôi thì có tai ương gì chứ? DNG phu nhân cười mà không đáp. Phu nhân viện trưởng và vợ chồng giám đốc Lâm còn chưa biết DNG phu nhân đang đào một cái hố khổng lồ để chôn sống tất cả bọn họ một thể. Hello ladies and gentlemen. Lời chúc tụng vẫn chưa xong sao? Đang nói chuyện thì chị của Đường Chân là Đường Ninh đến. Đường Ninh bản tính phóng khoáng không trói buộc, nhưng những thời khắc quan trọng thì chưa bao giờ vắng mặt. Cô chế giễu ba người bọn họ, mặc cùng một kiểu họa tiết. Thật xuất sắc nha. Chà, nhà ba đời các người. Ba người. Câu nói hớ của phu nhân viện trưởng hé lộ mối quan hệ thực sự của ba người nhà họ Đường. Thực ra Đường Chân và Đường Ninh không phải chị em, mà là mẹ con. Đường Chân thực chất là cháu gái của Đường phu nhân. Đường Ninh từ nhỏ đã bị Đường phu nhân coi như công cụ tiếp khách, dùng để thuyết phục các loại quyền quý. Chưa đầy 16 tuổi đã mang thai ngoài ý muốn. Nếu để người ngoài biết Đường Ninh có con, không chỉ làm ô nhục thanh danh gia đình, mà chức năng tiếp khách của Đường Ninh cũng sẽ giảm giá trị. Vì vậy, người luôn lấy danh nghĩa ba thế hệ gia đình để ra mắt người đời. Mà Đường Chân thực ra cũng biết Đường Ninh là mẹ ruột của mình. Cô bé lại giả vờ như không biết, gọi Đường Ninh là chị đã thành quen. Mở đầu phim, một gã anh em họ làm việc với Đường Ninh. Thực chất là gia nô do Đường phu nhân nuôi dưỡng, chuyên xử lý những việc bẩn thỉu, không thể lộ ra ánh sáng của nhà họ Đường. Phu nhân mượn Đường Ninh để trói chân hai anh em này trung thành tuyệt đối với Đường phu nhân. Đường Ninh không thích bị coi như công cụ lợi dụng, nhưng lại không có sức thoát ra. Nội tâm cô bị dồn nén quanh năm, chỉ có thể chìm đắm trong tình dục và ma túy để tự hủy hoại bản thân. Rốt cuộc là ở đâu vậy? Buổi tối, tiết mục kích thích của Đường Chân và Lâm Phiên Phiên đã lên sóng. Là một chàng trai tên Marco. Hai người nóng lòng trèo tường ra ngoài để chơi cùng Marco. Đường Chân đang tuổi xuân phơi phới, ngay cái nhìn đầu tiên đã thầm thương trộm nhớ anh chàng đẹp trai này. Tiếc là Marco là bạn trai của Lâm Phiên Phiên. Đường Chân chỉ có thể đứng nhìn từ xa chứ không thể chạm vào. Tờ giờ ONG bữa tiệc nhóm lợi ích đầu cơ đất đai đã tề tựu đông đủ. Ngoài vợ chồng viện trưởng Vương, vợ chồng giám đốc Lâm, còn có vợ chồng huyện trưởng địa phương, nghị trưởng hội đồng và trợ lý đặc biệt của nghị trưởng. Bọn họ đều đã bỏ vốn tham gia cổ phần. Muốn việc đầu cơ đất hoàn thành cần huyện trưởng và nghị trưởng bật đèn xanh. Những người này thiếu một người cũng không được. Chào các vị quan lớn, huyện trưởng, nghị trưởng. Chào các vị phu nhân. Giữa chừng, một kẻ đường đột xông vào hiện trường. Là một người của Sở Xây dựng, phụ trách quy hoạch tài nguyên đất đai. Người này tự xưng là dòng nước nhỏ trong sạch của Ngân Hải. Tuy chỉ là một chức quan nhỏ bé không đáng kể, không có tư cách ngồi cùng bàn, nhưng việc thực hiện kế hoạch đầu cơ đất thuận lợi cũng cần sự phối hợp của hắn. Loại vai vế nhỏ này thông thường Đường Ninh là có thể xử lý được. Kế hoạch Di Đà rớt vào làng Tú Sơn. Anh, không có chuyện đó đâu. Tôi nói cho anh biết. Anh nói vào trọng điểm đi. Tôi nói cho cô biết chúng tôi ấy mà. Tuyệt đối không thể tư lợi ám muội đâu nhá. Tiểu Thanh Lưu đổ nước trên tay xuống bàn. Đường Ninh hiểu ý, bảo Đường Chân ra ngoài đóng cửa lại. Cô sờ lên đùi của Tiểu Thanh Lưu, rồi dùng nước viết con số 100 vạn. Tiểu Thanh Lưu trong lòng đầy hoan hỉ, sửa số 1 thành số 2, giao dịch chốt đơn thuận lợi. DNG phu nhân là người Hong Kong, theo chồng là một tướng quân đến Đài Loan, làm nghề buôn bán đồ cổ. Sau khi tướng quân qua đời, DNG phu nhân một mình lăn lộn giữa hai giới chính trị. Nhiều năm trôi qua đã tu luyện thành tinh, tâm cơ sâu tựa biển, thủ đoạn cao ngút trời. Ngày thường bà giữ Đường Chân bên cạnh, đào tạo cô bé thành người kế thừa, dạy cô bé cách nhìn người, dùng cách đón đưa xã giao. Về việc này Đường Ninh vô cùng bất mãn. Cô cho rằng trẻ con nhỏ thế này nên ngây thơ một chút, nên đi chơi nhiều hơn. Bye bye, nào cạn ly. Hôm ấy, cờ phu nhân của tập đoàn đầu cơ đất đang uống trà chiều, lũ trẻ thì chơi đùa ngoài trời. Lâm Phiên Phiên và Marco quấn quýt bên nhau, Đường Chân ngồi một bên nghe máy ghi âm. Nhưng sự chú ý lại dồn vào những lời liếc mắt đưa tình của hai người kia. Lâm Phiên Phiên lại không nghe lời, thế là Lâm phu nhân ướm hỏi Đường Chân, Marco sao lại không giúp con? Chị Phiên Phiên lại quên rồi. Hả? Đường Chân đứng sững tại chỗ, không biết trả lời thế nào. Tất cả mọi người đều nín thở. Liệu Đường Chân có bán đứng bạn thân Lâm Phiên Phiên không? Dùng thời gian ngắn nhất để làm rõ vụ án.
và bắt hung thủ quy án, trừng trị trước pháp luật. Đến đây câu chuyện đột ngột chuyển hướng. Một bi kịch thảm khốc đã xảy ra. Nhà giám đốc Lâm bị côn đồ đột nhập và bắn chết. Giám đốc Lâm và Lâm phu nhân chết ngay tại chỗ. Lâm phiên phiên hôn mê bất tỉnh, tính mạng ngàn cân treo sợi tóc. Trước khi xảy ra vụ án, vợ chồng họ Lâm từng tham gia một bữa tiệc. Cơ thành viên trong bữa tiệc đều bị mời đến đồn cảnh sát, lại là tập đoàn đầu cơ đất đó. Tối qua mọi người chúng tôi vẫn còn ăn cơm cùng nhau mà. Trước khi xảy ra vụ án, vẫn ăn cơm cùng tôi đấy. Bình thường mọi người chúng tôi, chuyện này chuyện kia đều sẽ ăn cơm cùng nhau. Tối qua không khí vẫn rất tốt mà. Phu nhân huyện trưởng vừa đau thương vừa kinh ngạc, cảm thấy không thể tin nổi. Trợ lý nghị trưởng mời cục trưởng cảnh sát từ xa đến, tố một nay cùng ăn cơm. Cục trưởng dõng dạc từ chối lời mời tụ tập. Không. Chúng tôi còn rất nhiều công việc cần triển khai. Cảm ơn ý tốt của các vị. Tất cả lấy việc phá án làm trọng. Phá án ưu tiên hàng đầu. Cảm ơn, nói xong liền liếc nhìn Đường phu nhân. DNG phu nhân gật đầu đáp lại. Tối đến, cục trưởng liền xuất hiện tại bữa cơm của Đường phu nhân. Đây chính là món canh hầm mà tôi nhớ mãi không quên đây. Ây da, cảm ơn phu nhân nhé. Hoàn toàn trái ngược với không khí nghiêm túc ban ngày. Trên bàn tiệc cục trưởng cười nói vui vẻ, vô cùng thả lỏng. Hóa ra cục trưởng trước đây là cấp dưới của lão tướng quân, được Đường phu nhân chăm sóc rất nhiều. Chị dâu không dạy bảo các người thì còn dạy ai chứ? Đội trưởng Liêu trẻ tuổi mang báo cáo điều tra đến, nhưng lại bị ngó lơ sang một bên. Mãi đến khi Đường phu nhân tỏ thái độ, độ một trưởng Liêu mới được phép mở miệng. Vừa ăn vừa bàn công việc đi. Dạ, cảm ơn. Báo cáo cục trưởng. Theo phân tích sơ bộ, đội trưởng Liêu báo cáo Đường ra ba thế hệ ngồi bên cạnh nghe rõ một, bao gồm cả Đường Trân đang đứng ngoài cửa. Nghi phạm số 1 của vụ thảm sát nhà họ Lâm là Marco. Vì có người nhìn thấy Marco tối hôm đó hoảng hốt chạy ra từ nhà họ Lâm. Hơn nữa vài ngày trước Marco vì vấn đề tình cảm với Lâm cãi nhau với vợ chồng họ Lâm. Cục trưởng ngay lập tức đưa ra chỉ thị. Tốt lắm. Mấy cái vụ án kiểu này ấy mà, không ngoài 3 chữ tình tiền thù. Giờ đã có đầu mối rồi thì cứ theo hướng tình sát mà tiếp tục điều tra. Án ly. Nói xong liền tiếp tục uống rượu. Thế là mũi nhọn điều tra chuyển hướng sang Marco. Marco lúc này đang trốn trong khu vườn nhà họ Đường. Mọi người đến bệnh viện thăm Lâm phiên phiên. Đường Trân mỗi ngày đều đến nói chuyện với Lâm phiên để giúp cô ấy hồi phục ý thức. Đợi người lớn đi khỏi, Đường Trân ghé sát lại thì thầm. Yên tâm, tớ đến rồi. Yên tâm đi, Đường Trân hỏi Marco. Tối hôm đó tại sao anh lại quay lại nhà họ Lâm? Marco rơi vào dòng hồi ức kinh hoàng. Hai tên côn đồ đã trói và bắn chết 3 người nhà họ Lâm. Marco chứng kiến toàn bộ quá trình, không dám động đậy dù chỉ một chút. Đúng lúc đó vô tình phát hiện một thi thể khác, là một quan chức sở xây dựng năm nay 45 tuổi. Sóng gió chưa yên, bão tố lại đến. Tiểu Thanh Lưu Ngân Hải cũng chết rồi. Thi thể được phát hiện ở ngọn núi phía sau. Cảnh sát vội vàng kết luận vụ án là tự sát. Vợ của Tiểu Thanh Lưu là A Ngọc lại cảm thấy đây chắc chắn là mưu sát, và kẻ chủ mưu chắc chắn là nghị trưởng. Bây giờ tôi phải ghi hình rồi. Làm gì vậy? Chúng ta giúp bà cố đi, chúng tôi là người thấp cổ bé họng. Chuyện người chết bên trên chúng tôi không rõ. Ông ấy chắc chắn là bị ép, bà nhất định phải lắng nghe tiếng lòng của chúng tôi. Phu nhân, tôi cầu xin bà. Xin lỗi. A Ngọc dắt theo con trai đến cầu xin Đường phu nhân. Xin Đường phu nhân thực thi công lý, phơi bày sự thật. Hai mẹ con khóc lóc thảm thiết dập đầu quỳ lạy. DNG phu nhân bề ngoài tỏ vẻ bất lực và xót thương, thực ra trong lòng vô cùng đắc ý. Miệng thì nói tôi chỉ là thương nhân, việc này tôi không quản được, nhưng trong lòng thực ra đã xác định đây là cơ hội tốt để bà ta ra tay. Tất cả đều nằm trong kế hoạch của bà ta. Màn kịch này thực ra là Đường phu nhân diễn cho người con trai nuôi đang đứng cạnh. Phóng viên trẻ ra khoe xem. Gia Khuê với tinh thần chính nghĩa tràn trề lạ một phát hiện ra một tư liệu viết bài tuyệt vời trần mặt tối của quan trường. Dưới sự gợi ý của Đường phu nhân, Gia Khuê đã đăng một bài báo bóc phốt nghị trưởng. Trợ lý đặc biệt của nghị trưởng ra mặt giải thích, nhưng càng giải thích càng đen. Mấy hôm trước nghị trưởng huyện Cao Hùng Hứa Thiên Phương bị người nhà của quan chức tự sát chặn đường kêu oan. Hứa Thiên Phương không công khai bày tỏ ý kiến, mà để đại diện nổi tiếng đứng ra thanh minh. Quang Trạch, cảm ơn cậu. Cậu không nhớ ra sao?
Cô Đường, xin lỗi. Đây không phải, tôi không nhận nổi, phiền cậu cầm về giúp cho. Trình tự phát triển của cấp trên bị cậu điều chỉnh như vậy. Cậu có biết bao nhiêu người bị chôn vốn ở đó không hả? Hóa ra Tiểu Thanh Lưu từng đến Đường phủ trả lại 200 vạn. Hy vọng rút chân ra khỏi vụ việc này, bởi vì chính phủ đã đổi địa điểm phát triển từ Tú Sơn sang Lệ Thủy. Đây là quyết định của cấp trên. Tiểu Thanh Lưu lực bất tòng tâm. Đường Ninh đe dọa Tiểu Thanh Lưu rằng nghị trưởng không dễ nếu khiến khoản đầu tư của ông ta bị chôn chân, vấn đề sẽ rất lớn. Sự ăn ý của ông ta không phải là chuyện mua bán bình thường, chuyện thu mua. Tốt nhất là nghĩ cách khác đi. Kế hoạch tiến triển thuận lợi. Tờ mờ Trạng Đường phu nhân rất tốt. Bà trò chuyện với Đường Ninh, nói rằng mình đã nghe ngóng tình hình của đội trưởng Lưu. Cậu ta tuy đã ly hôn, NHNG nhân phẩm rất tốt. Hy vọng Đường Ninh tiếp xúc thử xem, cân nhắc cho tương lai của mình. Đường Ninh vừa nghe đã thấy phản cảm. Chỉ là nuôi một đứa trẻ thôi mà. Hả? Gà rừng dễ nuôi, gà rừng dễ bắt. Mẹ có thể đừng lúc nào cũng nhắc chuyện đàn ông được không hả? Hơn nữa, mẹ cho rằng con bây giờ chỉ có thể làm mẹ kế hay làm vợ lẽ cho người ta thôi sao? Không phải là cái gã đó có bộ râu trông phát khiếp sao? Cô biết mẹ mình đang tính toán điều gì? Ngoài một miệng nói là lo cho chuyện chung thân đại sự, thực tế là muốn Đường Ninh bán rẻ thân xác, dùng danh nghĩa xem mắt để lừa lấy lòng tin của đội trưởng Lưu, thâm nhập vào nội bộ. Đường phu nhân lấy ra một bộ đồ ngủ ren gợi cảm đã đặt may riêng cho Đường Ninh. Wow, đồ ngủ gợi cảm thế này cơ à? Đến đồ trấn tiệm còn không bằng. Ai cần mặc chứ? Mẹ đi mà mặc. Wow, đẹp quá đi. Mẹ muốn làm gì? Công chúa à? Hello. Công chúa Vô Hải. Đẹp không? A Uyển nói. Bộ đồ gốm công chúa này tặng cho con. Cho con bé mặc. Ngày 23 tháng 7, bệnh viện. Đường Chân lật xem nhật ký của Lâm Phiên Phiên, hồi tưởng lại buổi chiều oi bức, ẩm ướt nhưng tràn ngập hormone tuổi trẻ đó. Ngón tay của Lâm Phiên Phiên và Marco lướt trên cơ thể của nhau. Lâm Phiên Phiên thậm chí còn vẽ bắp chân của Marco vào trong nhật ký. Đường Chân cũng không kìm được mà nhẹ nhàng chạm vào, thả hồn tưởng tượng. Ngôi sao nhỏ, ghét ghê, ngôi sao nhỏ của em. Another ever Enesino. He, I love you. Chân Chân. Nghe hai đứa nói chuyện. Hai người bọn họ thực sự rất yêu nhau. Lúc này đội trưởng Lưu tìm đến Đường Chân, hỏi về chuyện của Lâm Phiên Phiên và Marco. Đường Chân nhớ lại cảnh bố mẹ Lâm Phiên Phiên ép hai người cắt đứt quan hệ. Lâm Phiên Phiên rất đau khổ, Marco cũng tức tối bỏ đi, chuẩn bị đi tàu hỏa về quê. Sau đó Lâm Phiên Phiên đưa cho Đường Chân một bọc đồ, bên trong là cuốn nhật ký của cô ấy. Nhờ Đường Chân mang ra ga tàu đưa cho Marco. Marco nhận được đồ, quyết định quay lại tìm Lâm Phiên vụ thảm sát. Cứ như vậy, ngoài cuốn nhật ký ra, thứ trước mắt, điều Đường Chân không nói với đội trưởng Lưu là trong nhà ga cô đã bị ngã một cái. Phát hiện trong bọc đồ có căn cước công dân của Marco. Đường Chân đã giấu căn cước của khiến cậu ta không mua được vé. Lý do Marco quay lại nhà họ Lâm thực ra là để lấy lại căn cước. Cuối cùng Đường Chân còn tiết lộ, đêm xảy ra vụ án, tập đoàn đầu cơ đất đến nhà họ Đường ăn cơm đã xảy ra tranh cãi. Đội trưởng Lưu, tôi bắt gặp các anh đang hỏi cung trong văn phòng này rồi nhé. Việc hỏi chuyện của đội trưởng Lưu bị cắt ngang. Đường Ninh đến đón Đường Chân về và bảo đội trưởng Lưu đừng tìm trẻ con nói chuyện riêng nữa. Về đến nhà, Đường Ninh kể lại tình hình cho Đường phu nhân. Cậu con trai đó tốt nhất là không nên bị tìm thấy thì nếu tìm thấy người còn sống, cho dù không phải cậu ta làm, thì cảnh sát cũng sẽ ép cung bắt nhận là hắn làm thôi. Hừ, mẹ thấy hắn ta chết đi có phải tốt nhất không? Thế thì tất cả đều yên tâm. Ôi chao, sao chủ canh lại xấu tính thế nhỉ? Còn chưa tu thành hầu tinh đâu đấy. Vài ngày sau lại xảy ra một vụ án mạng. Trong núi phát hiện một thi thể. Nhìn hình xăm có thể nhận ra là người anh em họ của Đường Ninh, nhưng chỉ chết có một người. Người một kia không rõ tung tích.
Thực ra mọi người chắc cũng đoán được rồi, hai anh em họ chính là hung thủ thực sự của vụ thảm sát nhà họ Lâm và Đường phu nhân là kẻ chủ mưu. Vì hai anh em họ làm việc không sạch sẽ, quá trình gây án bị Marco nhìn thấy, cộng thêm việc đội trưởng Lưu đã loại trừ khả năng tình sát. Hướng điều tra chuyển sang tập đoàn đầu cơ đất. DNG phu nhân buộc phải tráng sĩ chặt tay giải quyết hai anh em họ để diệt trừ hậu họa. Nguồn tin cho biết, tài sản của Hiệp hội Nông nghiệp sau khi kiểm tra đã bị bòn rút ít nhất 3 tỷ. Lại một tin tức nữa lên trang nhất. Việc giám đốc Lâm biển thủ 3 tỷ đã bị phóng viên phanh phui. Người gửi tiền lo lắng tiền của mình có vấn đề. Xô đến ngân hàng nông nghiệp để rút tiền. Tổ chuyên án mời Đường phu nhân. Phu nhân huyện trưởng và trợ lý đặc biệt của nghị trưởng đồn cảnh sát giải trình tình hình để bảo vệ mẹ. Đường Ninh đã bật công thế sắc dụ, mạnh dạn quyến rũ, khiêu khích đội trưởng Liêu và chủ động khai báo về việc tập đoàn đầu cơ đất tranh cãi tại Đường phủ đêm hôm đó thực ra là đất của họ ở Tú Sơn bị kẹt vốn. Nói cái gì mà có vấn đề về phương diện môi trường sẽ biến thành làng Lệ Thủy được ưu tiên phát triển, khiến mọi người đều lo sốt vó lên. Hôm đó người lớn hẹn nhau đến nhà tôi, chính là muốn biết rốt cuộc là kẻ nào đã tiết lộ tài liệu cho nhà báo. Vậy tôi đưa cô về nhé. Anh đã định tội rồi sao? Đây ra. Uống ngụm rượu cho đỡ sợ, không sao đâu. Gia Khuê bị mọi người vây công. Đám đồng ép hỏi Gia Khuê đã lấy tài liệu nội bộ của ngân hàng nông nghiệp từ đâu. Gia Khuê đánh chết cũng không nói. Cậu ta sao có thể bán đứng mẹ nuôi chứ? Mẹ già ở nhà bao năm nay, chịu ơn chăm sóc của Đường phu nhân. Bản thân cậu học đại học cũng là do Đường phu nhân tài trợ. DNG phu nhân đứng bên cạnh cũng không nhìn, bảo mọi người đừng ép hỏi nữa. Cậu ta đợi ở chỗ đó cũng chẳng phải xót xa gì cho Gia Khuê, chủ yếu là sợ cậu ta không chịu nổi nhiệt. Sau đó Đường Ninh dẫn dụ đội trưởng Lưu chĩa mũi dùi điều tra về phía nghị trưởng và huyện trưởng. Thực ra, đầu cơ đất cũng giống như hạt cà phê này vậy. Rõ ràng là cứt. Người ta cứ răng, cứ khen thơm. Rồi cứt cũng bán được cái giá như vàng. Cho đến khi anh ôm một đống vàng mua miếng đất đó, cuối cùng nó lại biến trở lại thành một đống cứt. Nếu là anh có tức đến mức muốn giết người không? Lâm Phiên Phiên tỉnh rồi, đội trưởng Lưu hỏi chuyện, nhưng ý thức cô còn yếu ớt, không thể trả lời. Tổ chuyên án đã điều tra sâu vào tập đoàn đầu cơ đất. Cánh báo chí cũng điên cuồng bóc phốt, đào ra bí mật động trời. Trong đó phát hiện một khoản chuyển khoản trong tài khoản phu nhân lên tới 320 triệu. Có sao kê làm chứng. Lily nói, đây chính là bằng chứng thép việc phu nhân viện trưởng lập pháp viện nhúng tay vào việc đầu cơ đất dự án Dây Đà. Viện trưởng Vương đang trong giai đoạn tranh cử chủ tịch quan trọng. Bê bối như vậy đã giáng một đòn chí mạng vào việc tranh cử của ông ta. Ô, cái ông viện trưởng Vương này. Tập đoàn đầu cơ đất bị phơi bày, nhà họ Đường cũng ngàn cân treo sợi tóc. Sự việc đã đến bước ngoặt quan trọng, nhưng tất cả vẫn nằm trong tầm kiểm soát của Đường phu nhân. DNG phu nhân dạy Đường Chân tập viết thư pháp, dạy cô bé chiến thắng nỗi sợ hãi. Đường Chân hiện tại quả thực rất cần chiến thắng nỗi sợ hãi. Cô bé sắp sửa đưa ra một quyết định độc ác nhất trong đời người. Khi con đối diện với sự việc đáng sợ, chỉ cần con chịu đối diện với nó, con sẽ không còn nhìn thấy nó nữa. Đường Ninh thì tìm đủ mọi lý do để đến tổ chuyên án nghe ngóng, tặng tượng Bồ Tát, tặng cà phê, khâu cúc áo để tiếp cận đội trưởng Lưu. Không có ai khâu cúc áo cho anh à? Cuối cùng tại văn phòng đội trưởng Lưu, Đường Ninh nhìn thấy trên tường phía sau bức ảnh thi thể người anh em họ. Biết chuyện này mẹ mình không thoát khỏi liên quan. Thế là Đường Ninh quả quyết hiến thân, đẩy đội trưởng Lưu lên giường. Hai một người mây mưa, nhưng mỗi người một toan tính. Đường Ninh là để bảo vệ mẹ. Đội trưởng Lưu thì nghĩ ba, người phụ nữ nhà họ Đường có tiền có chỉ thiếu đàn ông trong nhà làm trụ cột. Đường Ninh tuy danh tiếng không tốt, nhưng tự mình ngã vào lòng. Trèo lên được cành cao, chắc chắn sự nghiệp sẽ thăng hoa. Ây da, tin tức lớn thật đấy. Em vất vả rồi, áp lực lớn như thế này em đều chịu hết, chỉ có em mới gánh nổi. Đêm khuya, Đường Ninh say khướt trở về, còn nốc rượu không ngừng. DNG phu nhân thấy thế, liền lên cướp chai rượu. Đường Ninh tra hỏi mẹ. Năm ấy nghi vấn trong lòng. Đội trưởng Lưu, anh ta hỏi con 3 tỷ, trong tài khoản ở đâu? Cha, mẹ cứ nói là mảnh đất ở Tú Sơn của mọi người bị kẹt vốn rồi. Tại sao mẹ không hỏi anh ta là ai đã mua đất ở Lệ Thủy trả chai rượu cho con đây? Hay là mẹ đã mua đất ở Lệ Thủy? Mẹ không có. Có phải mẹ mua đất ở Lệ Thủy không? Mẹ không có. Mẹ mua cảnh sát hay là mua? Muốn con ngồi tù hả? Mẹ tưởng con muốn ngồi tù lắm hả? Này,
Ây da, ở chỗ cảnh sát con thấy ảnh chết của Đoạn Trung. Mẹ sai hai người bọn họ đi làm cái gì rồi? Mày đi uống cho chết đi. Mẹ để con xem tay mẹ có máu không nào. Để mẹ xem con, mẹ kiếp. Dù sao con cũng là phế vật rồi đúng không? Ha ha ha. Hả? Con có phải là cái túi hàng hiệu của mẹ không? Từ nhỏ đã bắt con xách trên tay, đi khắp nơi triển lãm. Bây giờ cũ rồi thì đổi cái mới đúng không? Mẹ thật lợi hại nha, biến con thành ra bộ dạng không ra hồn người. Dọa hỏng con rồi. Thế nào là ra hồn người hả? Thế nào là người? Marco với Lily thế nào rồi? Con không có Marco nào cả. DNG phu nhân thề thốt đảm bảo mình không mua đất ở Lệ Thủy. Nhưng theo điều tra của trợ lý nghị trưởng, DNG phu nhân thực ra đang điên cuồng gom đất ở Lệ Thủy. Chỉ có điều là dùng các tài khoản phân tán khác nhau. Ví dụ như mẹ của cậu con trai nuôi. Mày có tin không? Dùng cái này. Có phải Marco đang ở trong đường hầm không? I love you Kim. Marco, Đường phu nhân đối đãi với hai người bọn họ. Từng người một bị lật tẩy. Trong đầu con loạn quá. Hóa ra Đường phu nhân rủ đám quan chức cấp cao mua đất ở Tú Sơn không phải để cùng họ kiếm tiền, mà là để lừa họ. Không chỉ là lừa tiền của họ, mà còn muốn lấy mạng họ. DNG phu nhân biết địa điểm phát triển được chính phủ ấn định nội bộ là, nhưng bản thân lại lén lút gom đất ở Lệ Thủy trước, bởi vì bà ta còn có chiêu bài thâm độc nhất phía sau. Sau khi chính phủ công bố, DNG phu nhân sắp xếp cho tổng biên tập báo và bài rầm rộ về vấn đề ô nhiễm môi trường ở Tú Sơn, kích động sự phẫn nộ của chính phủ, lại đổi địa điểm phát triển sang Lệ Thủy. Mà nghị trưởng và trợ lý nghị trưởng tưởng rằng đây là trò quỷ do Tiểu Thanh Lưu gây ra nên đã giết chết Tiểu Thanh Lưu. Giờ đây trợ lý nghị trưởng đã bừng tỉnh ngộ, nhờ mẹ con Gia Khuê gửi cho Đường phu nhân một tờ món quà. Có người dặn tôi nhất định phải đích thân giao cho. Một cái đầu cá nhét đầy đạn. Đây là lời tuyên chiến trần trụi, rõ ràng là muốn trời khô máu. Nhưng Đường phu nhân chẳng hề sợ hãi, lại còn đem đầu cá đi hầm. Máu đọng lãng bôn, lãng lưu. Trợ lý nghị trưởng bày ra yến tiệc hồng môn cho Đường phu nhân, ép Đường phu nhân nôn ra 3 tỷ mà giám đốc Lâm đã đưa cho bà. DNG phu nhân phận nữ nhi một mình đến hội, chọn bài bến Thượng Hải, vu một vẻ hát vang. Hát được một nửa, màn hình xen vào một đoạn video là quá trình thủ hạ của nghị trưởng bắt cóc sát hại Tiểu Thanh Lưu, bị camera giám sát quay lại rõ một một. Bản thân trợ lý nghị trưởng cũng vinh dự lên hình. Ông làm việc không sạch sẽ, căn bản là không nhập lưu. Tìm kẻ nào đủ trình rồi hãy nói chuyện với tôi nhé. Ngồi bên giường bệnh của Lâm Phiên Phiên, Đường Chân chìm đắm trong hồi ức kiều diễm. Chiều hôm đó, việc cô nghe lén bị Lâm Phiên Phiên phát hiện. Thế là Lâm Phiên Phiên tràn đầy cờ hờ giễu chia sẻ với Marco một bí mật. Chân chân, ha ha ha. Oa, sao em ấy gầy thế? Giống con mèo gầy. Đường Chân bị tiếng cười nhạo báng đâm thấu tim. Sự ghen tị ngưỡng mộ với Lâm Phiên Phiên lại phủ thêm một tầng hận thù, cộng thêm sự si mê với Marco, sự khao khát tình yêu, khiến mặt tối trong nội tâm Đường Chân trồi lên mặt nước. Câu hỏi của Lâm phu nhân hôm đó, thực ra Đường Chân đã mách lẻo. Marco sao lại không giúp con? Co ạ, Marco có giúp con cùng tìm Mộng bà.
Cô bé cố ý ám chỉ cho Lâm phu nhân, Lâm Phiên Phiên đang cặp kè với Marco. Cô bé khao khát người nhảy cùng Marco là mình biết bao. Quay lại thực tại, Lâm Phiên Phiên nguy kịch, Đường Chân hét lớn cứu mạng, chạy ra cửa lại đụng phải Đường phu nhân. DNG phu nhân dùng ánh mắt nhắc nhở cô bé, thế là 3 phút sau Lâm Phiên Phiên chết. Đường Chân đã trơ mắt nhìn cô ấy tắt thở, đợi cô ấy chết hẳn mới giả vờ đi gọi bác sĩ, để có được người mình yêu, để báo thù, đôi khi phải tàn nhẫn một chút. DNG phu nhân rất hài lòng với biểu hiện của Đường Chân, không uổng công bà khổ tâm đào tạo. Hóa ra cậu là vật nuôi đáng yêu của Chân Chân à? Cậu tự do rồi. Đi đi. Sau đó Đường phu nhân quay lại vườn thả Marco đi. Bà biết Đường Chân giấu Marco, chính là muốn lợi dụng sự mê muội của Đường Chân với Marco để ép Đường Chân giết Lâm Phiên Phiên, hoàn thành sự lột xác. Marco được tự do đã đến đồn cảnh sát, khai hết những gì mình biết. Đội trưởng Lưu đã biết hung thủ không phải là Marco, yêu cầu cấp dưới điều tra phát hiện 3 tỷ của giám đốc Lâm được rửa một vòng ở nước ngoài, cuối cùng lại chuyển vào tài khoản của Đường Ninh, sau đó mua đất ở Lệ Thủy. Đường Ninh, đội trưởng Lưu lạnh sống lưng. Hóa ra, Đường Ninh mới là kẻ chủ mưu đứng sau tất cả, vậy mà đêm qua mình còn ngủ cùng cô ta. Quá đáng sợ. Thảo nào gần đây cô ta cứ quyến rũ mình, xem ra là để moi tin tình báo. Đáng sợ hơn là đội trưởng Lưu mở thư của Đường Ninh ra, bên trong lại là ảnh giường chiếu của hai người. Nếu tiếp tục điều tra, bản thân chắc chắn thân bại danh liệt, không đáng để gây thù chuốc oán với nhà họ Đường, không cần thiết đánh cược tiền đồ của mình. Đội trưởng Lưu chọn cách đầu hàng, dừng tay tại đây. Khi trợ lý nghị trưởng điều tra mẹ con Gia Khuê, Đường Ninh cũng đứng một bên nghe lén, biết được 3 tỷ đã chuyển vào tài khoản của mình. Đường Ninh lập tức đoán ra đây là mẹ đang lấy mình làm tốt thí, gánh tội thay, cộng thêm người anh em họ sống sót, còn lại tìm đến Đường Ninh. Phát Cát đi rồi. Nó chắc chắn vẫn đang đợi tôi về nhà. Phu nhân định tội rồi. Đến định tội. Thế là Đường Ninh đến đón Đường Chân tan học, nói cho Đường Chân biết sự thật, chuẩn bị đưa cô bé rời khỏi Đài Loan. Tao đã lừa mày cả đời rồi. Hôm nay để bà ta cho người mua tao rồi. Dù sao nói ra cũng là thật. Có điều bà ta muốn tao ra ngoài tìm đáp án. Còn may là có phái người nguyện ý cùng tao bắt đầu lại từ đầu. Chân Chân, tỉnh lại đi. Đi cùng tao. Đường Chân đồng ý đi cùng Đường Ninh, nhưng muốn gọi điện thoại cho lớp học thêm xin nghỉ phép trước đã, nếu không cô giáo sẽ báo về nhà. Em chào cô. Hôm nay mẹ em đột xuất, muốn đưa em đi xa một chuyến, muốn xin phép cô nghỉ vài ngày ạ. Bạn của mẹ em lái xe chở bọn em. Khoảng 3 ngày ạ. Ồ, vậy em bảo trọng nhé. Cảm ơn cô. À, Chân Chân này. Đưa điện thoại cho Đường Ninh nghe máy. Cô Đường Ninh nghe điện thoại ạ. Chào cô giáo, tôi là Đường Ninh, Chân Chân là tôi. Mày không đưa nó đi được đâu. Thế à, tôi sẽ cho cảnh sát biết sự thật. Mày thực sự muốn hủy hoại cái nhà này sao? Ninh Ninh à, về đi con. Cho dù mày có thực sự ra được biển, mày có thể lên bờ được sao? Đừng hại chết con gái mày chứ. Câu nói này của Đường phu nhân hàm ý sâu xa. Cho dù mày có ra được biển, mày có lên được bờ không? Đường Ninh không ngộ ra được thâm ý của câu nói đó. Lên con tàu đi Myanmar, đi chưa được bao xa thì tàu phát nổ. Tất cả đều là sự sắp đặt của Đường phu nhân. Diệt khẩu là phải diệt cho sạch sẽ gọn gàng, như vậy mới vĩnh viễn không còn lo lắng gì. May mà Đường Ninh không đưa được Đường Chân đi cùng. Chủ yếu là Đường Chân ghét bỏ người mẹ nghiện ngập không ra hồn người này. Mẹ phải tin con là muốn tốt cho mẹ. Cho nên mẹ muốn đưa con đi Myanmar. Chúng ta sẽ có tự do. Mẹ biết mẹ không phải là một người mẹ tốt, nhưng mẹ sẽ sửa đổi làm lại cuộc đời. Tôi là muốn tốt cho cô. Mẹ cũng muốn tốt cho con. Hai người không phải đều giống nhau sao? Chị ơi, chúng em yêu chị. Chị ơi, chị phải sống cho ra hồn người nhé. Nhất định phải sống cho ra hồn người.
DNG phu nhân cũng không phải tuyệt đối máu lạnh vô tình. Bà ta cũng rất đau lòng, nhưng đây là sự hy sinh bà ta bắt buộc phải thực hiện. DNG phu nhân tin cái giá bà ta bỏ ra, sợ với sự báo đáp khổng lồ sẽ nhận được, sẽ là xứng đáng. Phu nhân viện trưởng tìm đến cửa với tư thế vô cùng hèn mọn đầu hàng đường phu nhân. Khóc lóc cầu xin tha mạng, bà cũng biết viện trưởng Vương nhà chúng tôi. Cả đời ông ấy chỉ chú trọng thanh danh, không để tâm đến quyền vị. Hy vọng lần này có thể cho công chúng xã hội một lời giải thích hoàn mỹ. Được không? Đó là đương nhiên rồi. Yêu là chuyện quan trọng nhất trên thế giới này. Dính líu vào vụ án đầu cơ đất giết người, viện trưởng Vương không chỉ mất đi sự ủng hộ của dân chúng, mà còn có khả năng phải ngồi tù. Viện trưởng Vương từ bỏ tranh cử chủ tịch, lời điều kiện để đường phu nhân giơ cao đánh khẽ. Phu nhân viện trưởng đã đồng ý. Viện trưởng Vương vốn là chủ tịch, được hàng ngàn vạn người ủng hộ cao nhất, lại vì vụ án mật đầu cơ đất mà ngã ngựa đau đớn. Ứng cử viên có khả năng nhất hiện tại chính là tổ trưởng Phùng Kiến Cương, xưa nay vốn kín tiếng. Thế là đối thủ của viện trưởng Vương là tổng thư ký, trở thành người chiến thắng lớn nhất, thành công đắc cử chức chủ tịch. Tổng thư ký Phùng vuốt ve đường phu nhân, vô cùng cảm kích sự hy sinh của bà. Thời gian qua em vất vả rồi. Anh nên tặng em cái gì đây? Không cần. Thế này là đủ rồi. Đến đây mục đích làm đủ trò của đường phu nhân đã được hé lộ, là để kéo viện trưởng Vương xuống ngựa, để tổng thư ký Phùng thắng cử, ngồi lên ghế chủ tịch. Không khó để nhận ra tổng thư ký Phùng cũng chỉ là con rối của đường phu nhân, một con rối gỗ giật dây ngoan ngoãn nghe lời. DNG phu nhân cần không phải là đầu cơ đất, cũng không phải là 3 tỷ, mà là quyền lực tối cao vô thượng. Có quyền lực là có tất cả, mới có thể hoàn toàn kiểm soát vận mệnh của mình. Trong kịch bản mà đường phu nhân thiết kế, gia đình giám đốc Lâm ngay từ đầu đã được định sẵn là vật hy sinh. Anh em họ định sẵn là vật hy sinh. Đường Ninh cũng định sẵn là vật hy sinh. Trên con đường bước lên đỉnh cao quyền lực, DNG phu nhân có thể trà đạp lên mọi pháp luật, ở đức tình thân, nhân nghĩa. Vậy vụ án giết người đầu cơ đất phải hạ màn thế nào đây? Rất đơn giản, khi đường phu nhân kiểm soát được truyền thông và cảnh sát, không còn đổ thêm dầu vào lửa nữa, thì tập đoàn đầu cơ đất có thể liên kết lại, dìm sự việc xuống. Họ tổ chức cho Marco và Lâm Phiên Phiên một đám cưới vô cùng long trọng, mượn việc này để di rời sự chú ý của để dân chúng tập trung vào bi kịch tình yêu của Marco và Lâm Phiên Phiên. Trợ lý nghị trưởng và phu nhân huyện trưởng đích thân làm chủ hôn. Bọn họ không chỉ không dám đòi lại tiền mua đất bị kẹt vốn, càng không dám trả thù đường phu nhân, ngược lại còn phải ôm lấy cái đùi lớn này, phục sát đất để bày tỏ lòng trung thành, bởi vì kẻ thắng ăn cả. Kẻ thắng nắm giữ quyền lực tối cao sẽ có được tất cả. DNG phu nhân dựa vào việc này đánh bại viện trưởng Vương, thu phục huyện trưởng, nghị trưởng, đội trưởng Lưu, kiểm soát chính trị, bờ luật, truyền thông, trở thành vương tuyệt đối. Bất chấp thủ đoạn, diệt tuyệt nhân tính như vậy, lẽ nào không có báo ứng sao? Không vội, vẫn còn ở phía sau. Marco lên chuyến tàu hỏa về quê. DNG chân si tình thế mà lại đuổi theo lên tàu, ôm chặt lấy Marco cưỡng hôn một hồi. Cô bé không muốn bỏ lỡ nữa. Yêu là phải dũng cảm bày tỏ. Nhưng Marco lại kéo đường chân vào chỗ không người. Hôn môi thì phải thè cái lưỡi ra. Biết không? Mấy bà chủ bao nuôi tôi đều dạy tôi như thế đấy. Đều muốn liều mạng kiểm soát toàn bộ con người tôi, không cho tôi đi. Tôi quay về chỉ là muốn lấy lại tự do của tôi thôi mà. Cậu ta toàn thân đầy lệ khí, đem tất cả nỗi đau khổ, sợ hãi, dồn nén gần đây trút lên người Đường Chân một cách điên cuồng, không có nửa điểm dịu dàng. KHNG hề có lãng mạn, càng không thể gọi là tình yêu, tất cả hoàn toàn trái ngược với tưởng tượng của thiếu nữ Đường Chân. Để có được tình yêu của chàng trai, cô bé thậm chí đã giết người, bóp chết cái tôi thuần khiết của mình. Kết quả thì sao? Tình yêu tan vỡ, khiến Đường Chân đau khổ tột cùng.
Nhiều năm sau đó, tập đoàn Thánh Đường do Đường phu nhân sáng lập đã trở thành tập đoàn lớn đẳng cấp thế giới. Đường Trân khi trưởng thành đã trở thành chủ tịch tập đoàn. Cô không chết, mà bị mất một bên chân. Giờ đây đã thay bằng chân giả gốm sứ thanh chính quyền nhiệm kỳ mới đã công bố dự án Di Đà lần 2. Đường Trân trở thành đại sứ tuyên truyền cho kế hoạch lần này. DNG phu nhân bị trúng gió. Bác sĩ cầm một tờ di chúc nói, cắm ống thở thời gian dài đối với bà ấy sẽ là một sự dày vò. Đường phu nhân lúc còn tỉnh táo từng nói hy vọng được chết nhân đạo, cho dứt khoát. Đường Trân xé nát tờ di chúc, khẩn khoản cầu xin bác sĩ phải để bà sống tiếp càng lâu càng tốt. Đường Trân nhìn Đường phu nhân, nhớ đến sự giằng xé của mình bên giường bệnh Lâm Phiên Phiên năm xưa. Nhìn Lâm Phiên Phiên đau đớn từ từ chết đi ngay trước mắt, Đường Trân đã học được sự tàn nhẫn độc ác. Ngày hôm đó dưới sự dẫn dắt của Đường phu nhân, Đường Trân đã giết chết Lâm Phiên Phiên, cũng giết chết luôn bản thân mình lương thiện đơn thuần. Giờ phút này, Đường Trân nắm tay Đường phu nhân, dặn dò bà nhất định phải sống lâu trăm tuổi. Vạn niên phú quý, trường mạnh bách tuế, vạn niên phú quý. Đây là lời chúc phúc cháu gái dành cho bà nội, cũng là lời chúc phúc ác độc nhất thế gian. DNG phu nhân trong sự giày vò vô tận đã chảy xuống 2 hàng nước mắt. Huyết Quan Âm, vẻ ngoài xinh đẹp của Huyết Quan Âm. Cờ hờ e dấu trái tim hiểm. Gia đình 3 đời, một ổ đàn bà trộm cướp, làm những chuyện tán tận lương tâm. Lớp phấn son cao cấp tô vẽ lên một linh hồn thối rữa. Tấm lụa là tinh xảo che đậy một bụng tâm địa xấu xa. Đâu có tình thân tình yêu gì, chỉ có giá trị, lợi một ít dục vọng, quyền lực. Kẻ đầu sỏ Đường phu nhân thủ đoạn đa đoan, tính toán ngàn dặm. Việc dùng tiền không giải quyết được, tờ hờ dùng quan hệ không giải quyết thì dùng Đường Ninh, không giải quyết được thì dùng anh em họ. Luôn có một cách thích hợp dành cho bạn. Ván cờ tranh giành quyền lực đã hạ màn vô cùng thành công, nhưng đã trà đạp lên pháp luật, ở đức luân thường, tờ nờ hờ cản, khiến gia phong hôi thối. Hy sinh con gái cũng hy sinh cả cháu gái, cả nhà sống không ra hồn người. May mà thiên đạo luân hồi, thiện ác hữu báo, cuối cùng gieo nhân nào gặt quả nấy, tự nuốt trái đắng. Công chúa Đường Ninh mạnh công chúa, nhưng thân nô tỳ khao khát thoát khỏi, nhưng lực bất tòng tâm, chỉ có thể trầm luân. Số mệnh bi kịch đã định sẵn. Thiếu nữ ngây thơ Đường Trân sau khi trải qua sự vỡ mộng về tình thân, vỡ mộng về bản ngã, vỡ mộng về tình yêu, đã hoàn thành sự lột xác dục hỏa trùng sinh, từ người biến thành quỷ. Độ tàn độc so với Đường phu nhân chỉ có hơn chứ không kém, khiến người ta phải thở dài than oán. Càng nghĩ càng thấy kinh hãi. Chúng sinh nhơ bẩn như vậy, e là Bồ Tát cũng khó cứu. Là lòng dạ đàn bà độc ác đáng sợ, hay là quan trường xấu xa xã hội ăn thịt người? Lời bọn họ tự làm tự chịu, hay là thói đời như vậy? Sự sùng bái tiền bạc và quyền lực của toàn xã hội đã làm con người biến chất, làm tình yêu biến chất. Đây là một vấn đề đáng để suy ngẫm, đáng để tất cả mọi người cảnh giác. Điểm độc đáo nhất của Huyết Quan Âm nằm ở sự tàn nhẫn độc ác. Cuộc đấu tranh một mất một con hoàn toàn diễn ra giữa mấy người phụ nữ. Trò chơi quyền lực sóng to gió lớn lại chỉ bắt đầu từ những buổi xã giao của các bà vợ quan chức, cố ý né tránh bạo lực máu me, ống kính khắc họa sự hủ bại chính trị và lòng người hiểm ác một cách nhẹ nhàng bâng quơ. Trước đây rồi review đã từng giải thích về bộ phim đầy dư vũ lực bùng nổ của những người đàn ông là đầu danh trạng, dùng chiến tranh vĩ mô để thể hiện đấu tranh quyền lực, tạo thành một lớn một nhỏ, một cương một nhu, mờ tờ dư một âm, sự tương phản rõ nét và so sánh thú vị. Giống như cuối phim, dòng phụ đề đạo diễn dùng để gửi gắm chủ đề. Điều đáng sợ nhất trên thế giới không phải là hình phạt, mà là tương lai không có tình yêu đó. Chủ đề của bộ phim là tình yêu, một mực theo đuổi quyền lực tiền bạc, đến cuối cùng cô độc một mình. Muốn chết cũng không xong, mới là bi kịch nhất. Chỉ có tình yêu là chân quý nhất và không liên quan đến tiền quyền. Mỗi người bình thường đều có thể sở hữu nó. Xem ra ông trời vẫn rất công bằng. Điện ảnh đưa chúng ta đến những nơi mà cuộc sống không thể chạm tới. Được rồi, kỳ này đến đây là hết. Nếu thích thì đừng tiếc một like, share và subscribe. Hẹn gặp lại các bạn.